có người đã tìm về Hà Tĩnh. Họ tìm gặp cha của ngài, cụ Lê Văn Hùng. Một người đàn ông lớn tuổi, sống bình thường ở quê, có người con trai đang đi bộ xuyên Việt và cả nước đang nhắc tên. Người đó hỏi cụ một câu mà nhiều người đang thầm hỏi: "Đề thưa cụ có trách con không?" Cụ Hùng nhìn người hỏi, rồi trả lời. Câu trả lời đó không dài, không hoa mỹ, không phải lời của người đang cố nói điều hay, nhưng nó khiến người hỏi không nói được gì thêm, và ngồi đó một lúc trong im lặng, nghĩ về cha mình, về những thứ mình đang giữ và những thứ mình chưa bao giờ dám buông. Chúng ta sẽ đến câu đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ tự hỏi, từ bỏ và cho đi trông giống nhau từ bên ngoài? Sự khác biệt nằm ở đâu? Cha của sư Minh Tuệ, cụ Lê Văn Hùng, vẫn sống ở Hà Tĩnh, cùng với anh chị em của ngài. Cuộc sống bình thường, không nổi tiếng, không có gì đặc biệt theo nghĩa thế gian. Và cụ Hùng, trong những lần được hỏi về con trai, đã nói điều mà nhiều người không ngờ tới. Cụ nói đại ý: "Con tôi đi tu là phước cho gia đình. Tôi không trách con. Tôi tự hào về con." Không phải lời của người đang cố che giấu nỗi đau, không phải lời của người đang nói cho người ta nghe, mà là lời của một người cha sau nhiều năm đã nhìn thấy con mình đang sống điều con mình tin và hiểu rằng đó là điều đúng nhất con có thể làm. Trong truyền thống Phật giáo Nguyên Thủy Theravada, có một quan niệm mà người Việt mình ít biết đến: xuất gia là một trong những hành động hiếu thảo cao nhất một người con có thể làm cho cha mẹ. Không phải vì người con đang bỏ cha mẹ, mà vì trong quan niệm đó, phước đức của người tu hành chân chính hồi hướng về tất cả những người thân, bao gồm cả những người đã khuất và những người đang sống. Người con tu tốt, cha mẹ được phước. Đó không phải cách tính toán. Đó là cách nhìn về tình thương, rộng hơn, sâu hơn cái tình thương đo bằng sự có mặt thể xác. Và cụ Hùng, dù có thể không dùng những từ ngữ đó, đã hiểu điều đó theo cách của một người cha. Bạn thử nghĩ xem, để nói việc con đi tu là phước cho gia đình, người cha đó phải đã nhìn con mình như thế nào? Phải đã hiểu con mình như thế nào? Phải đã yêu con mình theo cách nào? Nếu câu chuyện này đang chạm đến điều gì đó trong bạn, về tình thương, về những thứ bạn đang giữ và những thứ bạn đang buông, đăng ký kênh Mình Chia Sẻ Mỗi Tuần. Và để lại bình luận ngay bây giờ, người bạn yêu thương nhất, bạn đang giữ họ vì yêu hay vì sợ mất họ? Ngài cũng được hỏi về gia đình. Người ta hỏi: "Thầy có thương cha mẹ không? Thầy có nhớ gia đình không?" Ngài trả lời đại ý: "Con thương cha mẹ. Nhưng con thương bằng cách tu tập đúng pháp, không phải bằng cách ở bên cạnh." Câu đó, lần đầu nghe, bạn có thể thấy lạnh. Như thể tình thương được lý trí hóa. Như thể Ngài đang tìm cách biện hộ cho lựa chọn của mình. Nhưng đây là điều ít ai nói thẳng ra. Chúng ta thường nhầm lẫn giữa hai thứ, yêu thương và sở hữu. Giữa ở bên cạnh và thật sự hiểu nhau. Giữa giữ lại và trân trọng. Bạn có bao giờ để ý không, đôi khi chúng ta giữ người thân ở gần không phải vì họ cần chúng ta ở gần, mà vì chúng ta cần họ ở gần để chúng ta không phải đối mặt với nỗi sợ mất đi, nỗi sợ cô đơn, nỗi sợ rằng nếu không có họ bên cạnh, mình không biết mình là ai. Đó không phải tình yêu thuần túy. Đó là tình yêu trộn lẫn với nhu cầu. Và không phải xấu, không phải sai. Chúng ta đều có điều đó. Chúng ta là người, chúng ta cần nhau. Nhưng Ngài đang chỉ ra một loại tình thương khác. Loại tình thương mà người ta hay nói: nếu bạn yêu ai đó, hãy để họ tự do. Loại tình thương mà cha mẹ nào cũng phải học khi con cái lớn lên và chọn con đường riêng của chúng. Chú ý vào đây. Gia đình Ngài, cụ Hùng, anh chị em, không oán trách, không phán xét, không kéo Ngài trở lại. Họ để Ngài đi. Và trong sự để đó, có điều gì đó rất lớn, rất khó, rất ít gia đình làm được. Bởi vì để người mình yêu đi theo con đường của họ, dù con đường đó không phải con đường bạn chọn, dù con đường đó đưa họ xa bạn,
đó là một trong những hành động yêu thương khó nhất trên đời. Bạn có nhận ra không, nhiều người trong chúng ta yêu thương theo cách ngược lại. Chúng ta giữ, chúng ta kéo lại. Chúng ta nói y vì tốt cho con, nhưng thật ra là y vì tốt cho tôi khi con ở đây. Chúng ta yêu, nhưng yêu theo điều kiện của mình, theo kế hoạch của mình, theo cái mình tưởng là đúng cho người kia. Và bây giờ, câu cụ Hùng trả lời người hỏi, cụ có trách con không? Cụ nói, đại ý, tôi không trách. Con tôi đi tu là đúng với con nó. Mỗi người có con đường của mình. Con đường của nó là con đường đó, tôi hiểu và tôi ủng hộ. Và người hỏi không nói được gì thêm. Không phải vì câu trả lời quá sâu sắc về triết lý, mà vì câu trả lời đó chứa đựng thứ mà rất ít bậc cha mẹ làm được, sự công nhận rằng con mình là một con người riêng biệt, không phải phần nối dài của bản thân mình, không phải công trình mình đang xây dựng, không phải người mang sứ mệnh hoàn thành những gì mình chưa làm được. Cụ Hùng đã cho con trai mình thứ quý giá nhất một người cha có thể cho, sự tự do để là chính mình. Và Ngài, đổi lại, đã cho cha mình thứ quý giá nhất một người con có thể cho, một cuộc đời sống thật, không phải sống theo kỳ vọng. Từ bỏ hay cho đi, ranh giới không nằm ở hành động bên ngoài. Nó nằm ở bên trong. Nằm ở chỗ bạn đang rời đi vì chạy trốn, hay rời đi vì hướng về. Nằm ở chỗ bạn đang để người kia ở lại vì bạn không cần họ nữa, hay vì bạn tin họ đủ sức đi con đường của mình. Ngài không từ bỏ gia đình. Ngài đã tin tưởng gia đình đủ để đi. Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện hôm nay? Thứ nhất, trong những mối quan hệ quan trọng nhất của bạn, hãy tự hỏi một lần, mình đang ở đây vì yêu hay vì sợ? Không phải để bạn rời đi, mà để bạn biết mình đang đứng ở đâu. Vì tình thương bắt đầu từ sự trung thực đó. Thứ hai, để người mình yêu tự do là một trong những hành động yêu thương khó nhất, nhưng cũng là một trong những hành động tôn trọng nhất. Bạn có người thân nào mà bạn đang giữ lại, không phải vì họ cần bạn giữ, mà vì bạn sợ buông? Thứ ba, cụ Hùng không mất con. Cụ đã có một người con đang sống thật với chính mình, và điều đó, với nhiều bậc cha mẹ, còn quý hơn sự có mặt thể xác. Bạn đang cho những người thân của mình thứ gì? Sự có mặt của bạn, hay sự thật của bạn? Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, người thân nào trong cuộc sống của bạn đã từng để bạn tự do đi theo con đường của mình, và bạn đã cảm ơn họ chưa? Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này chạm đến bạn điều gì đó về tình thương và sự tự do, chia sẻ cho người bạn nghĩ họ cần nghe hôm nay. Có thể đó là người đang giữ ai đó quá chặt. Có thể đó là người đang cần được ai đó để đi. Ngài đi, và gia đình Ngài để Ngài đi. Đó là tình thương, không phải từ bỏ.